nên tôi phải đâm bèo thái thái hoài. Ấy chẳng hiểu sao dạo này cô mầu tôi lại nâng lên chùa hát đúng với chú tiểu thế. À nay lên chùa, à mai lại lên chùa, mà ông nhà tôi thì nay bắt đi tìm, mai bắt đi gọi. Thôi cái thân phận đã đi ở, cứ như là ông thiên lôi chỉ đâu là tôi đánh đấy. Thế tôi vào chùa, tôi đấm một tiếng tiếng chuông bòn. Thế trở ra tam quan tôi mới đánh ba tiếng trống rành tành cắt, rành tành cắt tành tỏ. Hỏi cái con nhện nó tơ vương ở nơi nào. À lên chùa điệu có màu về mới được. À có màu ơi, ơi có màu, ai gọi gì có màu đấy? Nô đây. À anh Nô đấy à, gọi gì có màu thế? À ông bảo có về sửa soạn mà đi ăn cưới. Cưới ai? Có phải ông bảo cô lấy chút tiểu phải không? Ừ, mù phải. Nói đi rồi cô cho quan tiền đây này. Ông bảo cô sao dạo này lại nâng lên chùa hát đúng với chú tiểu đấy? Thế hát đúng với anh Nô nhá. Hát đúng với Nô. Ừ. À này anh Nô ơi, chú tiểu giấu hết cả ống vôi bình sáp của tôi rồi, cho nên tôi viết tư là thất tình, cơm ăn chẳng được, mình gầy sắt ve đấy anh Nô à. Trong người thế kia mà mình gầy sắt ve. À cô Màu ơi, thấy cô mình gầy sắt ve mà Nô nghe cũng thương. Ôi anh Nô cũng thương tôi à? Thế anh thương làm sao, anh thương thế nào, nói đi xem nào. Ơi cô Màu ơi, tôi thương là thương cho cái con chuồn. Phải dỗ anh thôi. Nó mới mắc phải cái môi tơ vương. Cô Màu gian díu với thầy tiểu, mà thầy tiểu chả có buồn thương đến cô thì Màu. Bye.
ngồi xuống đây. Ôi, tôi mới lấy cái thúng, tôi úp lên đầu. Úp lên đầu. Ông về, tôi bảo là chiêng trống của làng gửi. Ôi giời ơi, nhá. Ông thử chiêng thử trống thì sao? Thì anh cứ kêu giả làm tiếng chiêng tiếng trống là được. Ôi giời, lại thế mà. Dạ. Dạ lâu thế hả? Dạ dạ thưa cha, con ra ngay đấy ạ. Nhanh lên. Con xin cha.
mau mau sao chiêng của làng nó lại rên rỉ như người khóc thế hả con? Dạ thưa cha. Dạ thưa cha, đấy là chiêng của làng đổ nhiều vàng, cha động vào rồi nên nó ngắt đấy cha. Ngân, úi giời, mày vẫn còn ngân cơ. Được, mày không ngân đi thì thôi, chứ đã ngân là ông đánh cả chiêng lẫn trống cho mày ngân một thể. Xê ra, con xin cha, con xin cha, con xin cha. Thank you.